Hello hello, xin chào tất cả các bạn, chào mừng tất cả các bạn đã quay lại với channel của chúng ta nhá. Cứ đến đâu clip thì mình sẽ dành tặng cho tất cả các bạn hai nick cực kỳ nói chung là hai nick quay đằng đó mà trên shop nick mình cực kỳ VIP. Và các bạn yêu cầu là hãy vào nick và đổi mật khẩu nhá, để cho tri ân cho tất cả các bạn nào xem clip sớm nhất của shop Mới Sướng, của kênh Mới Sướng. Rồi tất cả các bạn có thể là một cái động lực nhỏ nhỏ để các bạn có thể là vừa có thể là có những cẩm nang của kênh mình và được có những cái phần quà nhỏ nhỏ các bạn nhé. Và bây giờ mình sẽ dành tặng các bạn tiếp hai nick 50.000 này. Mình sẽ mua các bạn hai nick 50.000 nhé. Và các bạn có thể vào và tạm dừng lại và có thể là vào các bạn nhé. Với lại cái nhai đừng quên rằng là hãy nếu có bạn bè nào muốn nick thì giới thiệu đến shop Mới Sướng .vn giúp lao vào nhá. Đấy, chứ có một cái shop nào mà có tấm như shop Mới Sướng đấy. Đấy. Rồi mình sẽ vào lịch sử giao dịch này. Và các bạn nhé, đây là hai nick các bạn có thể vào này. Shop game 87777 mật khẩu 9900A này, ruồi đen 04 này. Đấy, các bạn đừng quên đăng shop mớisướng.vn là vào thứ ba và vào thứ năm và chủ nhật thì có thể được giảm giá 45% nhá. Còn bình thường các bạn nạp thẻ Vinaphone các bạn sẽ được cộng thêm 10% giá trị tiền mặt, và các bạn bắn ATM thì được cộng thêm 20% các bạn nhé. Đừng quên rằng là shop Mới Sướng là một trong những cái shop giá rẻ nhất hiện tại bây giờ. Và đừng quên giới thiệu giúp mình nhá. Được rồi, mời các bạn chơi đổi một siêu phẩm kiểu gọi là ở cái trên tranh thách đấu ấy, người ta gọi là kiểu gánh khốn nạn ạ. Rồi, let's go. Tìm thấy nhau, chắc gì được bên nhau. Phải chỉ chẳng cố chấp, giữ tay em mơ lại. Liệu có không xa pháo bay ngang trời. Tâm đùa đào phất phơ như mây trôi, người ơi bão ngay trong theo mà tan nát lòng. Ơ hai sao lại đánh tiếp ạ? Anh mong em đừng thay đổi vì anh đã quá yêu em mất rồi. Vì yêu em
xa em quanh anh chỉ còn lại bóng tối. Chờ đợi ngày mai chờ, chờ một ngày tương lai chờ, ngày ta được sánh đôi vai cùng bên nhau mãi mãi. Dẫu anh có làm gì sai, cũng sẽ có một ai có thể chia hai ta chung bước mãi trên một con đường dài. Được nè. Một hai ba bốn năm sau bảy ngày trôi biết em giờ có nhớ về anh hay nhớ về ai? Bao ngày thật là dài khi không có em bên cạnh, anh cảm thấy rất xa lạnh. Mà làm sao cho em yêu yêu thấu khi mình không ở bên nhau? Day Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, always. Anh chẳng thể nào mà nghĩ về ai, chỉ nghĩ về em. Đôi môi thì hay không thể nếm, nỗi nhớ em thì lại càng tăng thêm. Ngọt ngào đôi môi không thể nếm, phải làm sao khi không em mỗi đêm? Yeah. Chỉ là đôi môi, chỉ là vài câu yêu thương thôi mà em đã khiến anh yêu em. Á, còn anh, còn anh, cày đây. Anh mong em đừng thay đổi vì anh đã quá yêu em một trời. Vì yêu em xa em quanh anh chỉ còn lại bóng tối. Chờ đợi ngày mai chờ, chờ một ngày tương lai chờ, ngày ta được sánh đôi vai cùng bên nhau mãi mãi. Dẫu anh có làm gì sai, cũng sẽ không một ai có thể chia hai ta chung bước mãi trên một con đường dài. Nó không giận cái sao ở đâu. Chồng nhé em ơi. Nào đâu, chẳng được bấy lâu, lại phải xa cách nhau. Có nén nỗi đau khi cơn mưa ngâu vụn vỡ. Đêm về lại mơ, sớm rồi lại bơ vơ. Yên tâm, nó làm sao cho em được, chủ chủ bản anh đấy. Còn rồi anh ạ, à, chỉ là đôi môi, chỉ là vài câu yêu thương thôi mà em đã khiến anh yêu em không thể phải vội. Anh mong em đừng thay đổi vì anh đã quá yêu em mất rồi. Vì yêu em xa em quanh anh chỉ còn lại bao tối. Chờ đợi ngày mai chờ, chờ một ngày tương lai chờ, người ta được sánh đôi vai. Hút thứ bảy sao mất kế mà.